Vừa qua thì Repsol Việt Nam họ đã vừa công bố một cái sản mới của họ dựa trên cái nền tảng cũ, đó là Repsol Racing ha. Thì thông qua clip này mình cũng muốn trải nghiệm nó như thế nào và gửi tới anh em một vài cảm nhận trên cái dòng xe CBR 1000RR của mình. Hôm nay sẽ là một cái vlog mà mình sẽ thay nhớt cho CBR 1000RR của mình. Đồng thời mình sẽ tám chuyện với anh em về vấn đề nhớt. Tại vì lần trước á, mình có làm một cái clip là mình thay cái dòng nhớt Motul 300V cho cái chiếc Honda Winner 150 của mình. Thì rất là nhiều anh em vào ném đá kiểu như xe rẻ mà lại sử dụng một là nhớt đắt tiền, hoặc là nhớt 300V sử dụng cho xe nhỏ thì thật là phí. Thì cá nhân mình á, thì mình không có nghĩ vậy. Bởi vì á, là khi mà nhà sản xuất á, họ sản xuất ra một cái chai nhớt thì họ đâu có biết anh em sử dụng nó cho cái vấn đề gì đâu, đúng không? Họ đâu có biết là cái chai nhớt này anh em xài cho xe nào, hoặc là anh em sử dụng nó trong điều kiện ra sao. Họ hoàn toàn họ không biết cái điều đó. Và khi mà mình sử dụng nhớt á, mình chỉ cần quan tâm đó là nhớt nó là nhớt tổng hợp hay là nhớt bán tổng hợp thôi. Trên cái chai nhớt nó sẽ có những cái tiêu chuẩn bôi trơn như thế nào, cái tiêu chuẩn hoạt động ra sao, cái chai nhớt mà anh em đang sử dụng, mà anh em định thay á, nó có đáp ứng được những cái tiêu chuẩn mà cái xe máy anh em quy định hay không. Thế là đủ, vậy thôi. Đó là quan điểm cá nhân của mình ha. Thì khi mà mình sử dụng cái dòng Winner 150 á, thì mình thấy á, là anh em sử dụng nhớt Repsol Racing rất là nhiều. Tại vì Repsol Racing á, anh em nổi tiếng bởi cái việc đó là cái nước ga đầu của nó rất là bốc đó, chạy rất là sướng, đúng không? Và cái số lượng doanh số bán hàng của Repsol Racing đối với những chiếc xe nhỏ rất là nhiều luôn. Nhân tiện Repsol họ công bố một cái dòng sản phẩm mới, Repsol Racing mẫu mới, thì mình lấy luôn Repsol Racing mình thay cho CBR 1000 luôn. Tại vì anh em biết sao không? Cái đội đua của Honda trong MotoGP họ có một cái đội đua là đội đua Repsol và sử dụng nhớt Repsol luôn. Thậm chí là cái chai nhớt của mình nó cũng có luôn cái logo là Repsol Honda Racing. Thì không mắc lý gì, không có lý do gì mà mình không thể sử dụng cái dòng nhớt này cho CBR 1000 được hết. Ngoài ra trên cái lốc máy của chiếc CBR 1000 của mình ở đây đó, nó còn ghi thêm một cái tiêu chuẩn, đó là chỉ sử dụng dầu nhớt có cái tiêu chuẩn Yaso MA thôi. Và đặc biệt là trên cái chai nhớt này cũng có cái tiêu chuẩn đó, tức là nó đáp ứng được cho cái dòng xe của mình rồi, thì không có lý gì mà mình không xài được hết á. Và không những riêng một mình Repsol mà rất nhiều những cái dòng nhớt tổng hợp khác nó cũng sử dụng được luôn. Thế thôi. Khi mà anh em thay nhớt nhưng mà không có thay lọc á, thì nó sẽ khoảng 2,8 lít. Còn nếu mà thay nhớt, thay luôn cả lọc thì nó sẽ khoảng 3 lít. Tính ra CBR 1000 á, là một trong những chiếc xe tiết kiệm xăng và tiết kiệm nhớt nhất trong các dòng Moto Sport 1000cc. Rồi thì tiện hôm nay luôn thì mình thay luôn cái mẫu này ha, cái mẫu Repsol Racing mới của Repsol ra cũng khá là đẹp ha. Họ đã đổi cái logo ở đây rồi. Trước đó là một tay đua của đội Repsol Honda, thì bây giờ họ thay rồi. Họ thay bằng một cái bảng mới nhưng mà nó có ghi đầy đủ những cái cải tiến trong cái chai nhớt của họ. Ví dụ như là họ sẽ tăng cái độ hiệu quả lên nè, tăng sức mạnh của động cơ lên và tăng cái khả năng tăng tốc lên. Thì hứa hẹn khi mà thay cái chai nhớt này vào á, thì nó sẽ cho ra cái nước ga đầu chiếc xe của anh em một cái cảm giác rất là bốc và chạy rất là sướng. Rồi thì tiện hôm nay luôn mình cũng thay nhớt và đồng thời mình thay luôn mình thay luôn cái lọc nhớt luôn cho nó đủ 3 lít luôn. Lọc nhớt mình sử dụng là lọc nhớt KN204. Đồng thời là mình sẽ xúc luôn cái phần động cơ này. Thì cái mà mình xúc luôn ở đây thì mình sử dụng Liqui Moly ha, cái dung dịch xúc động cơ của Liqui Moly. Thì anh em chỉ cần hòa cái này vào trong cái phần nhớt đang có sẵn trên xe của anh em, và anh em nổ không tải trong vòng từ 10 tới 15 phút và thay luôn cái phần nhớt này ra, rồi sau đó đổ nước mới vào, thế là xong. Để mà thay nhớt cho CBR 1000 á, thì nó có một cái con ốc nhớt nó nằm ở khu vực này nè. Đó, một con ốc nhớt nó nằm ở dưới cái khe này. Thì mình sẽ tháo cái phần yếm ở dưới này ra trước ha, mình sẽ tháo cái phần mỏ cày ở trước, tháo hai con ốc ở này ra, đồng thời tháo phía trên kia này ra. Đó, mình lấy cái phần này ra thôi. Và bắt đầu là mình sẽ đổ cái chai xúc động cơ của Liqui Moly này. Thì cái chai này á, một chai này sẽ sử dụng được cho 2 lít nhớt. Thì xe này á, cái dung tích của nó 3 lít, thì do đó mình sẽ sử dụng một chai này cộng thêm khoảng nửa chai này nữa là đủ ha. Đó, anh em thấy không? Đó, nó sẽ có một cái con ốc nhớt khá là nhỏ nằm ở đây. Đây nè. Đó, nó tí xíu ở đây thôi. Thì mình đã mở cái phần yếm dưới này ra xíu để mình thấy được nó rồi nè.
nó tại vì nó đã bị ảnh hưởng bởi cái dung dịch xúc động cơ mình đã pha vào khi nãy, thì nó ra rất là loãng và anh em có thể thấy là nó đen thui luôn, thậm chí mình không có thể nhận biết được là cái dòng nhớt trước mình xài là cái dòng nhớt gì. Đó. Bây giờ tiếp theo mình sẽ tháo luôn cái phần lọc nhớt ở đây ha. Lọc nhớt KN nè, cái này 303. Bây giờ mình sẽ thay một cái loại khác vào. Đó, thì cái loại mà mình sẽ thay là cái loại này. Đây là 204 ha. Thì nó cũng xem sai với nhau thôi. Trước khi mình thay cái phần lọc nhớt mới vào thì mình sẽ dùng một cái khăn sạch, mình lau ở cái miệng cái lọc nhớt ở cái phần xe. Rồi, còn riêng về cái phần lọc nhớt mới này thì anh em nên sử dụng một loại nhớt cùng loại luôn. Anh em thấm ướt nó ha. Đó, thì ở đây mình cũng sẽ dùng Repsol luôn, và mình đổ khoảng 50ml vào trong cái phần lọc nhớt này để nó thấm đều hết những cái lá lọc nhớt ở trong cái lọc nhớt này. Đó, pha đều nó ra. Rồi, còn riêng về những cái phần lọc nhớt của KN thì họ sẽ xài cái size 17 ha. Anh em chỉ cần mua một cái khóa cờ lê vòng 17 thôi là có thể lắp lại được rồi. Rất là đơn giản luôn. Cái việc mà thay lọc nhớt và thay nhớt thì ai cũng có thể tự làm tại nhà được hết. Nó hết sức là đơn giản và vô cùng là dễ dàng luôn. Anh em nên nhớ là cái phần ốc nhớt này mình nên siết một cái lực vừa phải thôi. Nếu mà có cái cần canh lực luôn thì càng tốt. Nhưng mà đối với mình thì do mình không có, thành ra mình siết cái lực nó vừa phải thôi. Đừng quá chặt nó sẽ vỡ lốc máy, mà cũng đừng quá lỏng thì nhớt nó chảy ra ha. Mình canh nó vừa phải tới một cái nứt nào đó là nó khít lại là được ha. Đây là nhớt dành riêng cho cái thị trường của châu Á nên thành ra nó sẽ có cái vòi nè, anh em thấy không? Đó, rất là khỏe, thành ra mình không cần dùng cái phễu chi cho mất công. Giờ đổ thêm 2 chai nữa là xong ha. Sau khi trải nghiệm cái dòng nhớt này khoảng vài ngày thì tổng cái chiều dài mình đi được trên cái con xe này nó đâu đó khoảng hơn 100 cây một xíu, thì mình có một vài cảm nhận như sau. Thì Repsol trước giờ họ vẫn nổi tiếng bởi cái độ bốc, thì công nhận là gắn lên cái thử trên cái dòng xe này thì nó bốc thật, nó bốc hơn cái dòng nhớt cũ là cái dòng Cell một xíu. Nhưng mà bù lại đó thì về cái khả năng tản nhiệt ý mình nói là nó khá là nóng. Mới chạy có khoảng một xíu thôi, bình thường thì cũng chạy cái đoạn đường đó, nhưng mà sử dụng Cell thì nó cảm giác như là nó cục máy nó dịu hơn. Nhưng mà khi mà chuyển qua cái dòng này rồi thì cảm giác như là nó phừng ra hơn hai bên thật. Mặc dù chạy chung một điều kiện, chung một quãng đường và chung một bộ đồ mặc trên người luôn, chứ không phải đồ dày là nó mát hơn mà đồ mỏng thì nó nóng hơn đâu. Đó, thì đó là cảm nhận sơ. Thì nói chung của mình mình thấy là nó cũng rất là tốt khi mà cho mấy anh em chạy nội thành. Tại vì thường khi mà chạy nội thành nó sẽ cho chúng ta cái nước ra đầu khá là ok, còn đi đường xa thì chưa chắc. Tại vì mình chưa có đủ cái thời gian và chưa có đủ cái điều kiện để mà mình đi xa trên cái dòng nhớt này. Anh em nếu mà cảm thấy ok và phù hợp với lại cái nhu cầu của mình thì có thể trải nghiệm ngay cái dòng nhớt Repsol Racing này trên chiếc xe của mình luôn. Rồi, cảm ơn anh em. Nếu anh em cảm thấy thích thì anh em có thể nhấn like và subscribe kênh của mình để ủng hộ mình nha. Bye bye.